giới thiệu tên như là công việc của mình ở Sài Gòn Tếu luôn mà. Anh là Uy. Công việc hơi khó gọi tên, tại vì cái là Sài Gòn Tếu là một cái startup, thì anh là co-founder và cái chức vụ nghe hơi mơ hồ là giám đốc sáng tạo. Ngoài cái việc là mọi người là diễn viên thì mọi người cũng sẽ có những cái job mà ví dụ như là hơi qua cái scope của influencer. Thời điểm ban đầu tụi anh như là một câu lạc bộ, nhưng mà đến cái thời điểm mà bắt đầu có những cái công việc đó thì cần một cái gọi là một cái định danh pháp luật á, để mà có thể ký những cái hợp đồng thì anh sẽ là người đứng ra làm cái đó trước. Thì anh cũng sẽ giúp các bạn quản lý cái phần sáng tạo của những cái dự án đó, thì chắc công việc chính nó sẽ là cái đó. Em cũng tò mò là Sài Gòn Tếu đã làm việc được 5 năm, thì khi bắt đầu thì anh định hướng Sài Gòn Tếu như thế nào? Thời điểm đầu đó nhắc lại nó là câu lạc bộ, chưa có một cái nhu cầu, thì chưa có thì mình phải tạo. Cho nên là cái định vị ban đầu anh nghĩ nó sẽ hơi giống một nhóm diễn viên, tức là muốn khán giả biết được là có bạn này bạn kia. Sau đó thì mình biết đây là thời đại của mạng xã hội, và mạng xã hội nó sẽ làm cho người ta biết về những người đó nhiều hơn, sẽ như một cái talent firm. Sau này thì cho đến khi có những cái brand booking và những cái job đó thì mình sẽ làm nó professional, hơi mượn cái độ của agency. Em thấy là kiểu anh đừng nói là lúc đầu mình bắt đầu với tư cách một startup đó, thì em nghĩ là giống như là lúc đầu mọi thứ nó rất là tự do, nó rất là thoải mái, nhưng mà sau này khi mà mình bắt đầu làm việc chuyên nghiệp rồi thì em rất là tò mò là không biết cái phong cách lãnh đạo của anh đó, nó sau này nó có thay đổi theo cái hướng chuyên nghiệp hơn, kiểu hướng thay vì là anh lúc nào cũng cố gắng kiểu lắng nghe tất cả mọi người và anh tôn trọng nghĩ là chương hành trình của anh nó ngược lại, tại vì anh làm chuyên nghiệp trước sang một cái nơi không có gì hết, thì anh bị ngược lại đúng không? Tức là mình từ cứng nhắc phải trở thành linh hoạt hơn. Sai lãnh đạo của anh là thứ nhất là anh không thích bossy, thì anh sẽ là cái kiểu thường lãnh đạo bằng cái yếu của cái kiểu lãnh đạo của anh sẽ là thứ nhất là anh hơi thiếu chính kiến. Khi có những cái vấn đề phát sinh như là chậm tiến độ hay là vượt ngân sách của bên anh, hay là thay đổi ý tưởng gì cho một người cái show, thì là anh tính kiểm soát cái điều chỉnh như thế nào? Thứ nhất là mình làm cái gì mình sẽ có plan từ trước, tính được cái biên độ rủi ro đến mức độ nào. Nên là thường tụi anh sẽ không làm một cái mà không biết cái rủi ro nó tới đâu luôn, để giảm thiểu những cái rủi ro có thể xảy ra. Anh cảm thấy ở cái vị trí manager của anh thì anh cảm thấy là vấn đề nào đang là nghiêm trọng nhất? Một vấn đề mà nó đang hiện diện rõ nhất là vấn đề về sự kết nối của các phòng ban. Bản chất công việc của các bạn đang khá khác nhau, cái thời gian gặp nhau cũng ít, gần như không có. Mình càng làm nhiều project thì càng có nhiều cái quy trình mới. Anh nghĩ cái vấn đề này nó sẽ có hai cái hướng giải quyết khá quan trọng. Một cái hướng là tạm thời, nhưng mà một cái hướng là bền vững. Cái hướng tạm thời là giống vậy, là kéo ra giải quyết thôi. Cái bền vững hơn nó sẽ phải là gặp được một cái văn hóa chung, là mọi người ở đây vì cái gì, những cái giá trị chung của một cái team là cái gì. Cái thứ hai là văn hóa với nhau, mình cư xử với nhau như thế nào. Thì lúc đó mình lại cần phải tăng cường những cái buổi gặp mặt và những cái buổi chia sẻ. Có nhắc tới một cái hướng giải quyết tạm thời, nhưng mà anh chưa giải thích rõ thì tại sao anh lại không chọn cái hướng giải quyết tạm thời đó? Không, vẫn làm, ý là làm hết. Nhưng mà ý là khi mình làm những thứ đó mình phải hiểu rõ là cái đó nó không phải là triệt để. trong tương lai thì anh có kiểu muốn áp dụng một cái kiểu phương pháp nào để kiểu nên là kiểu để cái công ty của mình nó hoạt động nó ok hơn không? Anh nghĩ có một cái bài học cá nhân của anh trong năm vừa rồi, anh có gỡ bỏ được một vài cái áp lực. Mình đang rất thoải mái, mọi người đang rất thoải mái với mình sẽ có những thứ mọi người không bao giờ làm mình. Tạo một cái môi trường cho cái việc này để mình có được cái cuộc hội thoại là những cái thông tin mình mong muốn, để mà mình có thể tiếp cận với các bạn một cách chân thật hơn. Khi mà mọi người nói về vị trí lãnh đạo, thực ra rất khó để mình biết mọi thứ, thể hiện cho các bạn nhân viên thấy là mình là người muốn biết. Bởi vì anh là một trong một nhóm khởi nghiệp lại cần cái tính con người hơn trong cái